Madame Beatriz, nhân viên de España. À, quên. Đây là bà Beatriz đến từ Tây Ban Nha. Bonjour, je suis très honorée et très émue. Xin chào tất cả các bạn, các anh chị, các ông, các bà. Tôi rất là hạnh phúc và rất là cảm động. Dans le cadre de mon travail, j'utilise beaucoup le Dien Shan et notamment pour le traitement de l'asiatique. Trong công việc của tôi và trong cơ quan của tôi cái gì? Tôi đã dùng diện trần chữa bệnh cho rất là nhiều người. Và khi thần kinh tọa là tôi chữa nhiều nhất. Bởi vậy hôm nay tôi muốn chia sẻ cách làm của tôi về thần kinh tọa cho các anh chị nghe. En France, l'asiatique et les lombalgies concernent 70% de la population. Tôi nghĩ rằng ở nước Pháp thì có khoảng 70% người bị bệnh thần kinh tọa. L'asiatique se traduit par une douleur lancinante au niveau du dos. Nó đau nhức ê ẩm. Qui descend le long de la jambe. Nó xuống cả chân, cả lưng, cả mông. Ça concerne le nerf sciatique qui est le nerf le plus long du corps humain. Tôi nghĩ là do thần kinh tọa đây L4 và L5. Cái gì? Et celui qui a le plus gros diamètre. Donc, tu vas tout et après c'est pas. D'accord. Bon. Ça touche donc les vertèbres L4 et L5. Tôi nghĩ là nó là cái L4 và L5 đó. Cái L4 và L5 nó bị viêm đấy là hay bị thần kinh tọa lắm. Et les trois premiers nerfs sacraux. Donc la douleur commence par le dos, descend par le côté postérieur de la jambe pour arriver jusqu'au genou. Tu lúc nào nó cũng đau từ trên này, xong rồi đến mông, rồi đến đầu gối, rồi đến chân luôn. En premier, j'interroge le patient pour connaître éventuellement le déclenchement de cette sciatique. Lúc đầu luôn tôi phải đặt các câu hỏi cho bệnh nhân để tôi biết là nguyên nhân đến từ đâu. La cause peut être différente. Nguyên nhân có nhiều nguyên nhân khác nhau. Ensuite, je pratique le réflexion drainage pour le soulager, pour apaiser et le mettre en confiance. Lúc đầu tiên là luôn tôi phải đánh 6 vùng phản chiếu của hệ bài huyết. J'ai deux formules, j'utilise soit l'une soit l'autre. La première, 87, 210, 5, 143, 174. Có hai phác đồ mà tôi làm thường xuyên. Phác đồ thứ nhất là những huyệt sau đây. 120, 121, 120, 174, 74, 64. Pardon. Doucement. 120. 120. Je recommence. 87. 87. 210. 210. 5. 5. 143. 143. 174. 164. Em biết là quelle formule que tu as fait? J'ai pris les formules du professeur. Oui, mais il s'appelle comment? Formule de sciatique contre la sciatique. Đúng không? Parce que em đã utiliser là cô ấy đã dùng cái phác đồ thần kinh tọa của giáo sư Bùi Quốc Châu trong cái quyển là quyển đầu tiên của Bùi Quốc Châu nhỉ? Đúng rồi, chìa khóa vạn năng. Cho nên các anh chị có thể xem nghe vào đấy nếu không đỡ mất thời gian. Je la modifie suivant les cas. Oui. Après la formule de points. Et après, mais ça dépend de sau đó phụ thuộc vào từng người, cô ấy có thể thêm hoặc bớt một số huyệt. Je stimule la zone avec le pilon ou bien avec. Tôi làm rất nhiều cái xuyệt tại chỗ. Avec les boules yang en buffle et je martèle avec le marteau. Enfin, je tapote avec le marteau. Đầu tiên tôi dùng cái quả dương ấy, tôi lăn ở chỗ đó. Sau đó rồi tôi lấy. Oui. Sau đó rồi tôi lấy cái búa, tôi gõ vào chỗ đó. Et puis si ça ne, généralement ça fonctionne dès le premier. C'est-à-dire tu as utilisé que t'as utilisé les outils? Les outils, oui.
le baume t'as utilisé là? Ah si, j'utilise le baume, bien sûr, pour... Luôn luôn phải có một tí dầu cù là. J'ai un cas en mémoire d'une jeune fille de 28 ans qui avait một cô gái 28 tuổi une sciatique depuis 20 ans. Bị thần kinh tọa từ cách 20 năm mà. Trong khoảng Après la première séance, ses jambes, m'a-t-elle dit, se sont débloquées. Đông chỉ có một lần tôi chữa thôi mà cô ấy đã cảm thấy như là nhẹ nhõm hẳn đi và cô ấy có thể đi được. Je lui ai fait 3 séances en tout. Tôi làm tất cả chỉ có 3 lần thôi. Ça a considérablement amélioré ses douleurs, enfin son état. Et du coup, elle a décidé de se former. Mà tất cả chỉ có 3 lần thôi mà cô ấy hoàn toàn hết đau đớn. De se former au Tien Shan avec cho sa nên maman. cô ấy ước mơ và cô muốn học Tien Trần. Merci. Xin cảm ơn bà Beatrice. Xin cảm ơn. Như thế là kỷ lục.